trở lại với Lisa Channel. Và hôm nay chị có một bộ làm móng tay mini muốn cho các em xem nè. Chúng ta có các loại nước móng tay nè, các loại móng tay giả với màu sắc dễ thương, cây dũa móng tay, một cây chổi, và chúng ta có một máy hơi treo móng tay nữa nè. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chơi nhé. Chị sẽ chơi bằng chính bàn tay của mình nha. Và đầu tiên chị sẽ dũa những cái móng của chị trước nè. Sau đó thì chị sẽ sử dụng cây chổi để phủi những cái bụi trên móng tay của mình đi. Và chị sẽ chọn một màu sơn thật là đẹp để sơn lên trên móng tay của mình nha. Lựa chọn một bộ móng giả thật là xinh để gắn lên tay nha. Bây giờ thì chị sẽ cho bàn tay này vào máy hơi treo giống như ở ngoài tiệm nhé. Thật là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ thì chị sẽ thử bộ móng khác nữa nha. Khi chơi xong thì chúng ta có thể gấp gọn lại và cất đi nè. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Các em hãy chuẩn bị cho chị một tờ giấy có kích thước giống như trên video nha. Và tiếp theo thì các em sẽ gấp lại nè. Trông giống như là một quyển sách rồi đúng không nè? Tiếp theo thì các em hãy chuẩn bị cho chị hai tờ giấy có kích thước là 17 và 10 cm nhé. Và chúng ta sẽ cắt ra làm 4 giống như vậy. Và sẽ bắt đầu trang trí theo ý thích của mình nè. Thì chị sẽ sử dụng băng keo hai mặt để dán vô nè. Bây giờ thì chị sẽ vẽ lội sơn móng tay cùng với cây cọ nhé. Và chị sẽ vẽ thêm một cây dũa và cùng với một cây chổi quét.
hãy nên nhờ người lớn nhé, vì sử dụng dao rọc giấy có phần nguy hiểm nè. Chúng ta hãy nhờ người lớn giúp mình làm ở bước này nha. Và bây giờ thì sẽ đến phần làm móng tay giả nè. Chúng ta hãy ướm bằng chính bàn tay của mình nha. Sau đó thì chúng ta sẽ vẽ ra những bộ móng, có thể là móng tròn nè, móng nhọn nè, hoặc là móng vuông, tùy theo sở thích của mỗi em nha. Và các em hãy trang trí móng tay theo sở thích của mỗi người nhé. Chị sẽ sử dụng băng keo để dán ở cả mặt trên và mặt dưới, và sau đó sẽ dùng kéo để cắt ra nhé. Vậy là chúng ta đã có bộ móng tay rồi nè, và chúng ta sẽ sử dụng băng keo hai mặt để dán cái móng tay này vô nhé. Cuối cùng thì chúng ta sẽ làm cái máy hơi gel móng tay nè, và chị sẽ trang trí thật là đơn giản cho cái máy của mình nha. Và chị sẽ gấp lại giống như là chúng ta đang gấp một cái quạt nè. Chúng ta đã có một bộ làm móng tay mini rất là dễ thương và gọn gàng đúng không nè? Các em hãy làm thử ngay cho mình nhé.